Cái con này nó cũng to nè, ăn thử cỡ con này nha. Mấy bữa nay ở bên Nhật đang mùa hè mọi người, nên là cũng thành ra nó cũng hơi nóng. Ui, con này hình như có trứng không ta? Con này mình lột cái phần đuôi ra, nó có một cái cọng đuôi nha. Chấm nó có chén quất xanh đi ngon lắm nha mọi người. Ngon quá.